All right, good morning. I'm Hon Lin, and joining me today is Santa Clara County District Attorney Jeff Rosen and Attorney Duyên Nguyen. As promised, I have the honor to invite Mr. Jeff Rosen back on this program, and thank you, Duyên Nguyen, again for helping with the translation. Jeff. Hello, everyone. I'm Jeff Rosen, the District Attorney of Santa Clara County, and I look forward to a good conversation. Tôi là Jeff Rosen, tôi là Chánh Biện lý của quận hạt Santa Clara và tôi sẵn sàng cho một cái cuộc thảo luận với cô Hon Lin. Và cho tôi giới thiệu chính tôi là Nguyễn Hoàng Duyên. Ngày hôm nay tôi làm nhiệm vụ thông dịch cho cô Hon Lin và ông Chánh Biện lý Jeff Rosen của Santa Clara County. Back to you, huh? Thank you. So Jeff, before our discussion today, can you give us a brief update of your re-election campaign? Và trước khi chúng ta bắt đầu cuộc thảo luận thì tôi nhờ ông Jeff có thể cho một cái tóm tắt về cái vấn đề mà vận động tranh cử của ông. The campaign is going very well. My lawn signs are all over the county. My campaign has texted with more than 120,000 voters, and I've received many endorsements. I'm particularly proud that the Mercury News endorsed me of San Jose. So things are going very well. Cái cuộc bầu tranh cử của chúng tôi đang rất là tốt đẹp. Tất cả những cái bảng của tôi để trên những cái bãi cỏ của những căn nhà và cái ban tranh cử của tôi đã text ra cho 120.000 cử tri và tôi nhận được cái sự ủng hộ của rất là nhiều viên chức và nhất là tờ báo Mercury News cũng đã viết bài để mà ủng hộ cho cái cuộc vận động tranh cử của tôi. Back to you. I believe the ballot is going to be out this weekend. Và tôi nghĩ rằng là cái lá phiếu sẽ gửi ra cuối tuần này, có phải không ạ? Back to you, Jeff. Yes, the ballots will be mailed out to voters in the next few days. And then once they receive their ballots, they need to return them by June 7th. Và yes, cái lá phiếu sẽ được gửi ra trong vài ngày sắp tới. Và khi quý vị mà nhận được lá phiếu của mình, quý vị phải bỏ phiếu và phải gửi lại trước cái ngày 7 tháng 6, trước cái ngày 7 tháng 6. To you, huh? All right, so we are coming back to our discussion today. On Wednesday, you sent out a statement that says, standing with women, following the news of a leaked opinion by the Supreme Court of the United States regarding the constitutional protection for women seeking access to abortion. Can you share with us or explain to us your position on this issue? Vào ngày thứ Tư thì tôi có đọc được một cái statement của ông. Ông gửi ra và ông nói là standing with women, tức là đứng cùng với những người phụ nữ sau khi mà có một cái tin rò rỉ của tối cao pháp viện về cái vấn đề là công chừng sẽ hủy bỏ cái sự bảo vệ cho những người phụ nữ đi tìm những cái trợ giúp về phá thai. Xin ông có thể chia sẻ với chúng tôi về cái quan điểm của ông về vấn đề này. Thì you, Jeff. I believe that a woman has the sole right to decide what will happen to her body. I am pro-choice, and I'm very concerned that the Supreme Court may eliminate a woman's right to choose what to do with her own body. And I must say, if men got pregnant instead of women, I think that abortion would be legal. Tôi vẫn tin rằng là người phụ nữ có cái quyền duy nhất chính họ để mà quyết định trên cái thân thể của họ. Tôi là cái người ủng hộ cái sự chọn lựa và tôi e ngại rằng là cái tối cao pháp viện sẽ loại bỏ cái quyền đó của người phụ nữ, và tôi tin rằng nếu mà để cho mấy ông mà có thai đó thì chắc là cái quyết định về cái chuyện phá thai nó sẽ khác đi.
Back to you, Jeff. I think it's to you, Ms. Lynn. So I know that this discussion was back in 1972, and people just have to bring it back again to open this can to, they want to overturn this. What is your idea, or what do you think? Why do they bring it back? Why do they want to open this up to, want to change it, to overturn it again? Tôi tin rằng là cái quyết định này đã đi từ năm 1973 rồi, có nghĩa là cái idea nó đã có từ lâu rồi. Tại sao mà ngay bây giờ người ta lại muốn khơi dậy cái chuyện mà nó đã có từ năm 1973? The first thing I'd like to say is that countries which give women equal rights and treat women respectfully and fairly are countries that are more prosperous and are much nicer places to live. I am concerned that the Supreme Court may reverse 50 years of precedent by overturning Roe versus Wade. It's hard for me to speculate as to what is in the minds of the judges. I don't want to ascribe bad intentions to them, but I believe strongly that reversing Roe versus Wade will be bad for women and bad for our country. Tôi quan sát thì tôi thấy rằng là những cái quốc gia đó mà có tôn trọng cái quyền bình đẳng cho mọi người, đó là những cái quốc gia mà họ sẽ phát triển, họ sẽ thịnh vượng, và đó là những cái nơi chốn nó rất là dễ dàng và rất là lịch sự cho chúng ta sống mà. Cho nên cái quan tâm của tôi là nếu mà giả sử tối cao pháp viện mà đảo ngược cái quyết định của Roe v. Wade đó, thì nó có những cái tai hại. Tôi thì tôi không có muốn đoán, không có muốn speculate, không có muốn đoán cái gì xảy ra trong cái đầu của mấy cái ông bà trên tối cao pháp viện. Nhưng mà tôi tin tưởng là nếu mà chúng ta đảo ngược cái quyết định của năm 1973 đó, thì cái đó nó rất là xấu cho phụ nữ. Bác Sĩ Bộ. So how is this issue important to people in your county, Santa Clara County? Như vậy thì những cái quyết định này nó ảnh hưởng như thế nào trong cái Santa Clara County của ông? We are fortunate to live in a state and in a county where women have access to all of the medical care they need, including abortion, if that's what the woman chooses. Chúng ta rất là may mắn là chúng ta đang sống ở một cái tiểu bang và ở một cái quận hạt, một cái county mà những cái chăm sóc về y tế cho mọi người, kể cả cái quyền phá thai, nó rất là dễ dàng. I believe that our state legislature is working on bills to make a woman's choice to have an abortion a constitutional right in our state of California Constitution. Và chúng tôi tin rằng là ngay cái phút này, cái quốc hội của tiểu bang chúng ta đang làm luật để mà cho rằng là cái quyền của cái người phụ nữ đó là cái quyền hiến pháp, do hiến pháp của tiểu bang chúng ta xác định và bảo vệ. It is wrong to force a woman to carry a pregnancy through term against her will, particularly if she got pregnant because of rape or incest. It's just wrong. And if women cannot find good medical care, then they will still seek abortions, not in good hospitals
in what we used to call back alleys, and women will die. And so I'm very against overturning Roe versus Wade. Và rất là sai lầm nếu mà chúng ta ép một cái người phụ nữ mà phải gọi là sinh ra một đứa bé mà against, đi ngược lại cái ý nguyện, nhất là khi mà một cái người phụ nữ đó bị hãm hiếp hoặc là bị cái loạn luân trong gia đình. Và cái điều đó nó sai lầm ở chỗ là nếu mà giả sử không, người ta muốn tìm một cái việc phá thai mà không có được đi tới nhà thương đàng hoàng, thì chúng ta lại rơi vào cái tình trạng là đi tìm phá thai lén lút đó, tìm phá thai mà mình gọi là ở cái back alley, một cái phá thai mà không có đàng hoàng lén lút đó, thì cái điều đó nó rất là nguy hiểm cho người phụ nữ. So if the Supreme Court overrules the Roe v. Wade, what can you do in support of the women in this county or throughout California, if we may say? Nếu mà giả sử tối cao pháp viện mà đảo ngược lại cái hồ sơ Roe v. Wade thì ông sẽ làm gì để mà bảo vệ những người phụ nữ ở trong cái quận hạt của mình hay là trong tiểu bang, nếu mà tôi có thể nói? Thì sao? Because women can get an abortion in California, and that is the California law, I will enforce that law, which means that if individuals try to prevent women from going to Planned Parenthood or other medical clinics, those individuals can be prosecuted for trespass and other crimes. And I will prosecute people who commit crimes while they're trying to stop women from receiving medical care. Tôi thì vì cái phụ nữ ở tiểu bang California dựa theo cái luật của California là được bảo vệ, cho nên tôi sẽ nghiêm chấp cái luật của California. Có nghĩa là nếu có ai mà ngăn cản những cái người phụ nữ lại những cái bệnh xá hay là lại cái cơ quan như là Planned Parenthood đó, để mà người ta tìm được cái sự trợ cấp về y tế đó, mà nếu mà ngăn cản người ta, thì tôi chỉ làm nhiệm vụ đúng theo luật là tôi sẽ truy tố những cái người mà ngăn cản phụ nữ họ được sử dụng cái quyền của họ. Back to you both. So if you support this in your county, do you foresee women from other states coming here for help? And if so, what will be your role working with other public agencies to provide these women assistance? Khi ông nghiêm chấp luật như thế đó, thì ông có dự đoán là ông có dự tính là có những người phụ nữ ở những tiểu bang khác, ở những nơi khác tới cái county của ông để mà tìm cái sự giúp đỡ hay không? Thì như sao? Sadly, I think that you are correct. If the Supreme Court overturns Roe versus Wade, there are many states in our country who will outlaw abortion under all circumstances. California will not do that. And so we will see women coming here from other states to get medical care and an abortion. And my role in this will be to work with the police and make sure that Planned Parenthood and hospitals and other medical facilities where a woman can receive an abortion, to make sure that those facilities are protected and not damaged or vandalized, and that women are allowed free access to those facilities. Individuals that block their access or attempt to destroy or damage those facilities will be prosecuted. Rất là buồn
là thật sự nếu mà tối cao pháp viện mà đảo ngược cái case Roe v. Wade đó thì phụ nữ ở nhiều tiểu bang khác sẽ đến Cali, là tại vì Cali chúng ta không có cản trở như vậy, thì chúng ta sẽ thấy rất là nhiều phụ nữ sẽ đến đây và để mà tìm cái chăm sóc về y tế và chăm sóc về cái về phá thai đó. Cho nên tôi sẽ làm việc với lại cảnh sát và để mà bảo vệ, tôi muốn là cảnh sát của mình nó sẽ bảo vệ cho những cái cơ quan như là Planned Parenthood hay là những cái nhà thương, để mà ngăn chặn những cái người, như có những người họ muốn phá hoại, họ muốn chặn cái lối đi vào của mấy cái cơ quan đó để mà họ cản trở hoặc là họ phá hoại những cái cơ sở đó đó, để mà họ làm khó là ngăn trở cho người phụ nữ không có đi đến để mà tìm cái sự chăm sóc về y tế, hoặc là không có được đến để mà không có được phục vụ về cái nhu cầu phá thai của người ta, thì chúng tôi sẽ tôi sẽ ngăn chặn những cái người mà cản trở đó và sẽ truy tố họ. Bác Tỷ Bộ. Let me add one thing. I believe that it's the decision of a woman who is pregnant to decide whether or not she wants to carry that pregnancy to term. And a woman may want to talk with her doctor. She may want to talk with her spiritual advisor, her priest, or her reverend. She may want to speak with God. She may want to talk with the father of that child. Those are things for a woman to decide who she wants to talk to and how she's going to make this decision, because she is the one who is bearing the pregnancy in her own body. So she is the most affected, and therefore she should be the one who makes the decision. Okay. Và tôi muốn thêm một điều, cái điều đó là cái vấn đề mà quyết định của người phụ nữ, họ quyết định xem là có mang thai và có sinh cháu bé ra hay không. Cho nên người phụ nữ đó phải được dễ dàng nói chuyện với bác sĩ, nói chuyện với những cái người mà gọi là supervisor, những người mà gọi là cho họ lời khuyên đó. Và nhất là nếu mà họ muốn nói chuyện với ngay cả người cha của cái bào thai đó, thì cái đó là cái quyết định riêng của người phụ nữ đó, và cái quyết định đó phải được tôn trọng. To you both. I totally agree with you, Joe. But then you mentioned talk to the priest, talk to father, mother, and you also mentioned talk to God. Do you think God will listen? Do you think God can hear them? Cái câu hỏi của cô Hoa Liên là nếu mà nói rằng là nói với những cái vị mà gọi là lãnh đạo tinh thần, những cái ông cha, những người sư, hoặc là nói với gia đình, với cha mẹ này nọ, và nói với Thượng Đế nữa, thì ông có tin rằng là Thượng Đế có lắng nghe mấy người đó hay không? Bác Tỷ Dư. That is an excellent question. And I think of it this way. God is always speaking to us. We need to quiet our minds and concentrate so we can hear what God is saying to us. So I think of it that way. Và tôi nghĩ rằng là đây là cái câu hỏi của cô rất là hay, nhưng mà tôi vẫn tin là Thượng Đế luôn luôn lắng nghe chúng ta, cho nên nếu chúng ta chỉ cần im lặng để mà chúng ta lắng nghe đó, thì yes, Thượng Đế sẽ nói chuyện với chúng ta. Đó là you support your city, your state, your county with this service that women can come from other states to get help. Is there any protection? And do you foresee that if these women go back to their original state and have problems, how do we intervene with that, and how do you protect them?
nếu mà có một người mà từ ở nơi khác đến tiểu bang của ông để mà gọi là cần một cái sự che chở chăm sóc, thì ông nghĩ như thế nào sau khi mà người ta nhận được những cái che chở chăm sóc rồi đó, người ta đi ngược lại cái tiểu bang của người ta đó, thì liệu người ta có vấn đề gì không? Làm thế nào để mà ông bảo vệ cái chuyện đó? Bác Thị Yêu, Jeff. We may need to strengthen our medical facilities because it's hard to know how many women will come here to California, to Santa Clara County, if Roe versus Wade is overturned. It's just very hard to know. But your question points out that if a woman comes here and receives an abortion, there's care that she may need after that procedure. And she could certainly get that treatment here in California. But I don't know what would happen if she then returned to her home state, which does not allow abortions. I don't know whether or not doctors in that state would be able to help that woman with complications that may arise after this procedure. I just don't know the answer. I think it's very scary. Tôi phải nói rằng là nếu mà riêng về những cái bệnh viện, những cái cơ sở y tế của chúng ta thì chúng ta sẽ làm cho nó hoàn chỉnh hơn, làm cho nó mạnh mẽ hơn. Nhưng mà mình không biết được bao nhiêu người sẽ tới cái quận Santa Clara của chúng ta để mà được giúp đỡ. Sau khi mà giúp đỡ, sau khi mà chữa rồi đó, nếu mà giả sử những cái người bệnh nhân đó mà quay trở lại cái tiểu bang của họ, mà lỡ xảy ra những cái vấn đề phức tạp, những cái complication phức tạp về y tế đó, thì tôi không biết, tôi không có cái câu trả lời là làm thế nào để mà giúp đỡ trong những cái trường hợp đó. Đó là một cái vấn đề khó khăn. Bác Thị Bộ. So do you know if insurance will pay for services to these women, or do they have to pay and consider that as an expense out of pocket? I think Julian's going to translate that. I forgot that. Okay. Ông có nghĩ rằng là bảo hiểm sẽ trả tiền cho những cái chi phí mà chúng ta nói nãy giờ hay không? Back to you. Sorry, I forgot to translate. Certainly for women who are living in states that allow for abortion, their insurance will cover that. But I don't know if a woman is living in a state where abortion is illegal, if her insurance will then pay for her to have this procedure. I just don't know. And I think that's what's so concerning is we've lived for 50 years with this precedent, and women have come to rely upon it. And if Roe versus Wade is overturned, there are a lot of unknowns, and it's very concerning. Đương nhiên là nếu mà những tiểu bang mà người ta chấp thuận về cái luật phá thai đó, thì có lẽ là bảo hiểm sẽ trả tiền cho những cái chi phí đó. Cái vấn đề là đối với những tiểu bang mà cái vấn đề phá thai nó là bất hợp pháp đó, thì tôi không biết, và cái điều đó là một cái điều vô cùng quan ngại. Chúng ta đã sống 50 năm rồi trước những cái tiền lệ của tối cao pháp viện. Thế mà bây giờ nếu mà cái case Roe versus Wade mà bị đảo ngược đó, thì thực sự tôi không biết là cái câu trả lời nó sẽ như thế nào. Có nhiều vấn đề mà chúng ta phải quan ngại lắm. Bác Thị Bộ. So I believe, and I guess that we just have to wait and see if Roe v. Wade will be overturned. And I know that I'm in a state and in the city and the county that's protected. And I've seen other state people, women and men, down on the street demonstrate against this. Tôi thì tôi biết là ngay bây giờ cái chuyện xảy ra là
mình thấy là có cả những phụ nữ, có những nam giới, người ta đang đi xuống và được người ta đang ra ngoài phố để người ta chống lại những cái chuyện gì nó đang xảy ra trong cái bối cảnh mà là cái case mà Roe v. Wade đã sắp sửa bị đảo ngược lại. When Bill Clinton was president, I think he said something which I think reflected how most Americans feel about this issue. And President Clinton said, I think abortion should be safe, legal, and rare. And I think that's what we have had for the last 50 years is safe medical facilities for women where it was lawful for them to have this procedure. And it doesn't happen that often. So that I think is what most Americans feel and think about this issue. Và tôi còn nhớ lại là cái thời Tổng thống Bill Clinton đó, thì ông có nói rằng là muốn biết hầu hết những cái người Mỹ đó mình nghĩ như thế nào về vấn đề phá thai đó, thì ông nói rằng là chỉ cần là cái vấn đề phá thai đó phải an toàn, phải hợp pháp và thực sự nó là hiếm, nó không có nhiều. Cho nên 50 năm vừa qua chúng ta đã sống đúng trong những cái, chúng ta đã nhìn thấy những cái điều đó, cho nên ông tin rằng, cho nên tôi tin rằng, tôi là ông Jeff đó, ông tin rằng là cái ngay bây giờ hầu hết những người Mỹ cũng tin rằng là cái việc mà phá thai đó nó an toàn, nó hợp pháp và thực sự ra nó rất ít, nó không có nhiều. Bác sĩ Bộ. Yes. Well, I do not have any more questions for you. I would like to thank you for your time and for this wonderful conversation and very educational. And I want to thank Duyên for doing such May I have one question before we leave? Yes. I need to have one question. Okay, of course, we are talking about the hardest issue just happened a couple of days ago, but I know that Jeff, you are endorsed by many dignitaries, and especially the San Jose Mercury News support you 100%. So I am happy about that. I want for you, we have a couple of minutes left. I don't know how much time Horn has for us, but I want to hear from you, your achievement during the time that you served, and what is your plan for the next term? So, first of all, I believe very strongly in outreach to all of our communities in Santa Clara County. And my website, which is jeffrosen.org, has sections in it in Vietnamese, in Mandarin, and in Spanish, so everyone in the community can read about it. And my focus for the next 4 years is to reduce crime, to only put people in jail who are dangerous, and to find more mental health and more drug treatment, and to further strengthen the trust between law enforcement and the communities that we serve. So you will see us focusing on getting illegal and dangerous guns off of the street. You will see us focusing on stopping sex trafficking and labor trafficking. You will see us focusing on making it easier for people who have committed their crime and served their sentence to reintegrate back into society. And finally, we will create an app on your phone that you can access if you are the victim of a crime to get services, counseling, information about your next court date. We are in Silicon Valley after all, so we have to create apps. Thank you. Tôi phải nói rằng là trong cái nhiệm kỳ tới của tôi đó thì tôi sẽ gọi là với tay ra ngoài cộng đồng, cho nên
tôi có một cái website đó là jeffrosen.org. Nó bằng tiếng Việt Nam, tiếng Mandarin và tiếng Spanish, tiếng Tây Ban Nha. Và cái mục đích của tôi là giảm hết các cái tội phạm, mà đặc biệt là những cái tội phạm mà nguy hiểm đó, thì những cái tội phạm nguy hiểm thì phải giữ họ ở trong tù. Và tôi muốn là súng đó phải ra khỏi đường phố. Tôi muốn ngăn cản những cái chuyện mà gọi là mua bán chở người đi qua để mà lợi dụng người ta về vấn đề tình dục, lợi dụng người ta về cái công sức của người ta. Và tôi muốn trừng trị, và tôi muốn những cái người đó họ phải chịu tội về cái việc của họ làm. Còn nếu mà những người mà thực sự tội nhẹ hay là đã xong hết tất cả những cái điều thì tôi muốn những người đó cũng được có cái cơ hội để mà quay trở lại xã hội. Đặc biệt là đối với những người nạn nhân đó, thì phải có cái sự giúp đỡ, những cái service để mà giúp đỡ những người nạn nhân. Và đặc biệt là chúng ta đang sống ở Silicon Valley mà, thì tôi sẽ tạo ra một cái app ở trên cái phone để mà nếu mà mình cần giúp đỡ gì đó thì mình xài cái phone của mình. Tại vì chúng ta đang sống ở Silicon Valley mà, thành ra chúng ta phải làm quen với những cái app. Back to both. Thank you so much. Thank you. Well, thank you for joining us today. We will bring you back again before your June 7th election. Và và cho những người đi bầu đó nhớ là quý vị nhớ là mình nhận được cái lá phiếu thì nhớ bầu cho Jeff Rosen. Và nhớ là gửi cái lá phiếu của mình, hoặc là nếu mà mình đi bỏ phiếu cũng vậy, bỏ phiếu hay là gửi lá phiếu bằng thơ hay là lá phiếu mà chúng ta bỏ phiếu trong cái thùng phiếu đó, cũng phải tới phòng phiếu trước cái ngày 7 tháng 6. Cho nên tôi kêu gọi tất cả mọi người nên đi bầu sớm và lắng nghe những cái người mà support ông Jeff Rosen, những cái người dignitaries, những người đại diện dân cử, những người lãnh đạo tinh thần. Và đặc biệt là mình lắng nghe cái tờ Mercury News của chúng ta. Mà tôi dĩ nhiên khi mà tôi nói chuyện với ông Jeff và làm việc trong vòng bao nhiêu năm nay qua cái lãnh đạo của ông, cái leadership của Jeff đó, thì là cá nhân tôi support Jeff Rosen. Thank you. Thank you very much, Jeff and Joanne. Best of luck to your re-election. And Thank you. See you next time. You got it. Have a good day. Bye-bye. You too. Bye-bye.